vô duyên. Là mang phát tài. Con cháu đầy đàn. Cái gì vậy? Một con cứ quá là quá. Cái chốt ly xì chứ, chứ không ly xì chứ. Thôi cho sao. Cái này là bị cắt lọt. Hai đứa vô mà ngoài mất tiền. Con để dành tiền mình cho. Ôi, chú Ly.